The Conjuring Last Ride là một bộ phim dựa trên cuộc điều tra của Ed và Lorraine Warren về một ngôi nhà luôn xảy ra các hoạt động lạ ở West Piston, Pennsylvania. Jack và Janet Esmer là chủ nhân của ngôi nhà này đã nói rằng hơn 10 năm qua, gia đình họ luôn có những trải nghiệm mà có lẽ mãi về sau họ sẽ không thể nào quên. Khi thì tiếng động lạ, lúc thì những tiếng la hét không xác định. Đồ vật trong nhà thì di chuyển rơi rớt một cách khó hiểu, và thậm chí đáng lo ngại hơn, đôi khi họ còn bị tác động vật lý. Kể từ khi đoạn video của hai nhà điều tra được ra mắt, nhiều người đã xem lại cảnh quay thực tế bên trong ngôi nhà của Esmer. I want all of you now to think of the most violent thought you can imagine. Ngay khi người đàn ông đặt ra một yêu cầu, bạn hãy nghĩ đến một ý tưởng bạo lực. Ngay lập tức như muốn phản hồi lại. Cái bàn gỗ kia không ai động đến, nhưng nó lại... Và không riêng sự kiện lạ ấy, trong cuộc điều tra của ngày hôm đó, Ed và Lorraine Warren còn gặp những điều kỳ lạ không thể giải thích khác, như là sự việc tiếp theo sau đây. Trong khi đi tham quan quanh nhà, họ đã dừng lại một căn phòng, và ở đó có một cái tủ quần áo mà theo gia đình họ cho biết, nơi đó thường phát ra những tiếng gõ lạ. Trong lúc khám phá, vô tình, máy quay đã bắt được một điều gì đó mà với nhiều người tinh mắt, nó hoàn toàn bất thường. Xem nha. This is the closet area, and especially in the back of this closet, where they repaired much of the wrapping that takes place in this bedroom in particular. Không rõ là sự trùng hợp hay do cảnh quay đã cũ, nhưng hình ảnh phản chiếu của bà Lorraine có điểm khác thường nằm ở khuôn mặt và đôi mắt. Theo một số người nói rằng, hình ảnh phản chiếu của bà trong gương có phần tối sẫm lại rất lạ. Điểm nhận thấy rõ nhất là đôi mắt, như thể đó chỉ là 2 điểm đen. Một số người cho rằng gương là một cánh cổng giao thoa, nên nếu có điều gì đó bất thường cũng là một chỉ dấu đáng để xem xét. Ngược lại, có một số ý kiến khác không hoàn toàn đồng ý, và thậm chí còn cho rằng đằng sau cuộc điều tra này là có cả một ekip, nên quá dễ để tạo ra các khung hình bất thường như trong video này. Với họ, những người hoài nghi việc một hình ảnh phản chiếu trong gương có những đặc điểm không bình thường như vậy rất có thể đã qua công nghệ chỉnh sửa, hoặc đó chỉ là lỗi phản chiếu do chất lượng phim cũ, hay đơn giản hơn là hiệu ứng ánh sáng. Điều quan trọng là những gì diễn ra trong video chưa có một ai dám khẳng định hay đưa ra một kết luận nào rõ ràng. Nhưng còn bạn nghĩ sao? Những gì được ghi lại trong ngôi nhà Esmer, liệu nó có giá trị như một bằng chứng hay chỉ là hiệu ứng điện ảnh được dàn dựng khéo léo? Trong vài năm làm việc bên trong một khách sạn ở dãy núi Appalachian, một chàng trai trẻ có tên là Dustin đã trải qua vô số các hiện tượng mà với anh bây giờ đã quá quen thuộc. Anh cho biết mình thường làm ca đêm nên cũng dễ nhận thấy các sự việc khó giải thích, đặc biệt những khi chỉ có mình anh bên trong một khu vực nhất định của khách sạn. Gần đây nhất, Dustin nói rằng trong khi đang xem chương trình yêu thích trên laptop, đột nhiên anh cảm thấy lo lắng. Một cảm giác bất chợt đến với anh mà không rõ nguyên nhân. Và như phản ứng tự nhiên, anh nhìn quanh cho đến khi vô tình nhìn lên màn hình TV đã tắt. Dustin đã giật mình vì cứ tưởng mình nhìn nhầm, nhưng sau đó anh ấy thật sự nhận ra cảm giác lo lắng đột ngột đến với mình trước đó là chính xác. Okay, so I'm just sitting here watching Scooby-Doo, you know. It has been storming on and off all night. You can see there is nothing standing over here, right? But look. Like, this is me.
satellite went out because of the storms, so it wasn't working on the TV anyways. And like, but there's nothing there. And like, I turned. Bạn cũng nhận ra điều kỳ lạ đó phải không? Lúc bấy giờ dường như phản chiếu trên màn hình TV là một dáng người mặc đồ ngủ, không rõ mặt mũi, nên cũng khó xác định là phụ nữ hay đàn ông. Nhưng với bộ đồ trên người thì đa số người đoán rằng đó là một người phụ nữ trung niên, và bộ đồ bà ấy mặc trên người khá giống đồng phục của bệnh viện dành riêng cho các bệnh nhân. Điều khiến nhiều người xem và cả Dustin cảm thấy bất an là dáng người kia hoàn toàn bất động, nhưng mỗi khi anh ta lia camera đi nơi khác thì y như rằng dáng người đó càng tiến lại gần anh hơn. Và hành động cuối cùng của anh ấy là rời khỏi khu vực đó. Một số người tinh ý đã nhận ra một chi tiết nhỏ nhưng cũng kỳ lạ không kém. Đó là khoảnh khắc khi Dustin giải thích mình đang ngồi xem chương trình yêu thích, đã có một giọng nói thi thầm phát ra như thể đang đứng rất gần anh ấy. So I'm just sitting here watching Scooby-Doo, you know. Đến thời điểm hiện tại, video này đã thu hút hơn 9 triệu lượt xem và hàng chục nghìn bình luận. Và những gì đã xảy ra trong video, với một số người họ cho rằng đây không đơn thuần là sự phản chiếu thông thường, mà giống như một sự xuất hiện có chủ đích. Họ tin Dustin đã chạm trán với một thứ gì đó đang tồn tại trong khách sạn này. Bởi theo nhiều tín đồn, khu vực này trước đây từng là nơi nghỉ dưỡng dành cho các bệnh nhân cần cách ly và điều dưỡng dài ngày. Thêm chi tiết bộ trang phục giống như của các bệnh nhân lại càng củng cố thêm rằng rất có thể đó là phần còn lại của một người, nhưng bây giờ họ không thuộc về thế giới hiện thực. Tuy nhiên, ở chiều ngược lại, từ góc nhìn của những sự hoài nghi, họ cho rằng video có thể đã qua chỉnh sửa hoặc một điều gì đó tương tự như thế. Bởi theo những người này, mọi chuyện diễn ra như theo đúng một trình tự có sự sắp xếp từ trước. Họ cố tình đặt ra những câu hỏi như: nếu Dustin không lia camera điện thoại thì liệu hiện tượng như tóc biến kia nó có thể xảy ra không? Và vì sao anh ta không đi tới cái nơi mà dáng người kia đang đứng để có góc nhìn kỹ hơn? Với những người nặng tính logic, bấy nhiêu chi tiết đó thôi cũng khiến họ tạm kết luận. Nhưng còn bạn có nghĩ những gì diễn ra chỉ là một trò gian dựng tinh vi, hay thật sự khách sạn này vẫn còn lưu giữ những vị khách chưa từng rời đi? Vào một ngày bình thường, trong khi ngồi chơi với đứa cháu nhỏ Nova trong phòng khách, bà ngoại Cindy đã vô cùng hoang mang khi nghe bé nói ra những lời mà bà không thể nào tưởng tượng được. You're so funny. I can't wait until summer gets here so we can go outside and play. I miss Mimi. I miss you too. I miss you too. Here What? coming. What? Who's coming? Here coming. Who? Him. You see somebody back there? Him. Who? Here. Him? Yeah. Where's he at? Is he in our house? Yeah. Where? Show me. Where's he at? He's right in front of you? Yep. Who is it? A guy. Who's there, mister? What are you doing in our... Where's he at? In the dining room? Yep. Show me him. Go show me him. Give me your hand. Take me to him. This him. Take me to him. Show me. This him. Wait, let me... Show me. Is he right here? Yep. He's in our dining room? Yeah. What are you doing in our dining room, mister? What does he look like? I bug. He's got bug eyes? Yeah. What are you doing in our living room, mister? Get. You go back home. You go back wherever you came from. What's he doing? Come on, you're creeping me out. We're going upstairs. Come on. You're scaring me, Mimi. We're going upstairs. Yeah, you're scaring me, Mimi. We're going upstairs. Bé nói rằng mình nhìn thấy một người đàn ông có đôi mắt giống bọ đang đứng trong phòng ăn. Điều này khiến bà ngoại Cindy cảm thấy hơi lo lắng, nên ngay sau khi nói một vài câu như một thủ tục, bà đã nắm tay Nova đi lên lầu trên như muốn chạy trốn khỏi phòng ăn.
Sau sự việc có vẻ lạ này, người mẹ của Nova đã có cập nhật thêm một đoạn ghi hình trực tiếp, mục đích để nói rõ hơn về sự việc này. Cô nói rằng bà ngoại Cindy rất sợ bất cứ điều gì có liên quan đến các hoạt động lạ. Và theo lời kể của ngoại thì bé Nova vẫn khẳng định rằng mình nhìn thấy một người đàn ông lạ. Và vì không ai nhìn thấy như cô bé, nên đa số người lớn trong gia đình chỉ xem đây là một câu chuyện vu vơ của trẻ con. Riêng bà ngoại thì không nghĩ mọi chuyện đơn giản như vậy. Rất có thể từ góc nhìn của đứa cháu, thật sự có một điều gì đó khó giải thích hơn. Đó chính là lý do bà không cần suy nghĩ nhiều khi nhanh chóng quyết định nắm tay Nova đi nhanh lên lầu. Một số người có suy nghĩ thực tế rằng việc trẻ con có thể mô tả các hình ảnh kỳ lạ dưới dạng những chi tiết cụ thể, như là đôi mắt giống bò, mà người lớn nghe vào sẽ cảm thấy như một điều đáng lo ngại. Nhưng trên thực tế đó chỉ là do trí tưởng tượng phong phú của trẻ khi đang trong thời kỳ phát triển toàn diện mà thôi. Nhưng trái ngược với các suy nghĩ trên, không ít người cho rằng việc trẻ con có thể nói ra những lời như vậy thật sự phải có điều gì đó mà chúng có thể cảm nhận hoặc nhìn thấy. Họ tin trẻ con thường không biết nói dối. Những mô tả cụ thể, một người đàn ông có đôi mắt giống bọ đang đứng trong phòng ăn, nghe rất khác so với một câu chuyện vu vơ. Hơn nữa, phản ứng thật sự của bà ngoại Cindy không phớt lờ, mà ngược lại bà nhanh chóng nắm tay cháu đi lên lầu, được xem là bằng chứng hành vi cho thấy có điều gì đó thật sự đã khiến bà tin. Nhưng cá nhân bạn nghĩ sao? Bạn có tin xung quanh chúng ta vẫn còn những thứ mà chỉ những đôi mắt non nớt mới nhìn thấy? Hay bạn cho rằng đây chỉ là câu chuyện về trí tưởng tượng? Nếu đặt bạn ở vị trí bà ngoại Cindy, bạn sẽ làm gì trong khoảnh khắc ấy? Phớt lờ đi, hay bảo vệ bằng cả sự tin tưởng? You go back home. You go back wherever you came from. What's he doing? Come on, you're creeping me out. We're going upstairs. Vào một ngày nọ, người anh trai Ahmad trở về nhà thăm cô em gái nhỏ 7 tuổi của mình. Và trong những giây phút ngẫu hứng, cô bé đã cho Ahmad xem những bức tranh do chính tay cô bé đã vẽ ra. Sẽ không có gì đáng chú ý nếu một trong số bức tranh đó không có những nét vẽ kỳ lạ sau đây. Wait, what do you want to show me? My picture I drew. Your picture you drew. That's Daddy, that's Mummy, and that's me. And what's that? That's Steve. Steve. Yeah, Steve. Who's Steve? My friend. Your imaginary friend. My best friend. Your best friend Steve. You've got a best friend that looks like this. It's my best friend Steve. Okay. I'm leaving now. Sau khi chỉ ra tất cả các thành viên trong gia đình, nhưng đến một nhân vật được cô bé khắc họa những đường nét nhìn không được mấy thân thiện. Tuy nhiên cô bé lặp đi lặp lại với Ahmad rằng đó là bạn thân của mình. My best friend. Your best friend Steve. You've got a best friend that looks like this. It's my best friend Steve. Okay. Video này của Ahmad đã thu hút hơn 20 triệu lượt xem và hàng chục nghìn bình luận. Có một số người thật sự thắc mắc về tính thực tế của bức ảnh, nên họ có dùng công nghệ AI để vẽ mô phỏng lại bức tranh một cách chân thực nhất có thể. Và kết quả cho ra đủ khiến một số người không dám xem lần hai. Một số người đã khuyên Ahmad hỏi thêm cô bé một vài chi tiết về hình vẽ lạ này. Cũng chính lúc này, câu chuyện trở nên lạ hơn. Mama said you got two imaginary friends. No, I've got two best friends. You've got two best friends. Yeah, two. Do you want me to show you another picture? Who's that? That's Steve. Yeah. That's Margaret. And who's that? That's you. That's me. Yeah. No, but you spelt my name wrong. Yeah, but that's you. That's me. Yeah, with your mustache and your eyebrows. My eyebrows. Yeah. My eyebrows look like that. Yeah, your bushy eyebrows. Wait, so why have you drawn this for? Because Steve doesn't like you. Steve doesn't like me. Yeah, but Margaret likes you. Margaret likes me. Look, she's holding your hand. She's holding my hand. She's eating me. Are you sure Margaret likes me? Yeah, she's holding your hand. Do I need to be worried? No. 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 So this is not a joke. I have left the house. If you want an Steve part 4, I'll be honest, I'm not giving that update. Because now I'm liked by Steve, whoever this person is. Điều khiến Ahmad ngạc nhiên nhất là sau khi nghe em gái nói rằng mình có thêm một người bạn khác có tên là Margaret, một nhân vật mà theo cô bé nó rất thích Ahmad, không như người bạn còn lại, Steve không hề thích anh trai. Because Steve doesn't like you. Steve
doesn't like me. But Margaret likes you. Margaret likes me. Ahmad nói rằng mặc dù không có gì chứng thực những lời em gái nói, nhưng không rõ vì lý do gì, anh cũng cảm thấy không thoải mái khi về thăm nhà nữa. Nên trong những lần sau, khi trở về, anh hoàn toàn tránh né không hỏi gì thêm về những bức tranh kỳ lạ mà đứa em vẽ ra. Với những người tin vào sự tồn tại của thế giới bên kia, thì cho rằng trẻ nhỏ đôi khi có thể nhìn thấy được những thứ mà người lớn không thể. Những cái tên như Steve hay Margaret đều có cảm xúc thích và ghét rõ ràng dành cho Ahmad, nghe không giống như một trò tưởng tượng ngẫu nhiên. Bởi nếu chỉ là trò ngẫu hứng thì tại sao cậu bé có thể phân biệt được rõ ràng Margaret rất thích anh trai, còn Steve thì không? Thậm chí họ còn tin rằng những bức tranh đó có thể là cách cô bé ghi lại các vị khách vẫn thường lui tới trong nhà. Nhưng với những người ít tin vào những điều kỳ lạ thì lại nghĩ khác. Họ cho rằng mọi chuyện chỉ là sản phẩm từ trí tưởng tượng phong phú của trẻ con, đặc biệt ở độ tuổi từ 6 đến 7. Lúc này là thời điểm não trẻ phát triển mạnh vì sự sáng tạo. Họ tin sự lo lắng của Ahmad chỉ xuất phát từ yếu tố tâm lý, vì chính anh đã tự đặt mình vào nỗi sợ khi cố tìm ra lời giải cho những hình ảnh không rõ ràng trong tranh. Và cũng theo những người này, nếu người lớn không sợ hãi một cách vô căn cứ vào những nét vẽ của trẻ con, thì có lẽ đó cũng chỉ là những nét vẽ vô tri mà thôi. Nhưng nếu đặt trường hợp bạn là Ahmad, thì bạn sẽ làm gì trong tình huống đó? Bạn sẽ trêu ngược lại em gái mình, hay đồng cảm với những phản ứng của Ahmad? Wait, so why have you drawn this for? Because Steve doesn't like you. Steve doesn't like me. Yeah, but Margaret likes you. Margaret likes me. Những ngày qua, đoạn video này đang được mọi người bàn luận rất sôi nổi bởi những gì xuất hiện bên trong. Nó rất lạ. Đó cũng là lý do chính gây ra nhiều tranh luận. Anderson, một bác sĩ không quân Hoa Kỳ, đã nói rằng không rõ vì sao nhưng các hiện tượng lạ thường xảy ra bên trong cơ sở điều trị căn cứ quân sự nơi anh đang làm việc. Một đêm khác, trong khi gửi tin nhắn qua Snapchat cho vợ mình, vô tình camera điện thoại của Anderson đã bắt được một thứ gì đó rất lạ ngay phía sau anh ta như thế này. I'll be home, and so we can prepare for Halloween. But yeah, there's that. Anyway, I just had to check the email real quick. So I'll be home in a sec, but I love you crazy. Nếu bạn nhận thấy ngay từ đầu thì thật sự bạn là người tinh mắt. Ngay ở ngưỡng cửa dẫn vào phòng khám, một thứ gì đó rất lạ, như thể có một cặp mắt đang từ trên trần nhà nhìn xuống nơi Anderson đang ngồi. Và ngay khoảnh khắc giống như thứ đó rút lên trên, một âm thanh được nghe thấy. Ngay lập tức anh đi nhanh vào nơi phát ra âm thanh lạ, nhưng cũng không phát hiện ra điều gì bất thường. Chỉ sau khi chính người vợ của anh đã chỉ ra điểm kỳ lạ này, anh mới nhận thấy và cho biết rằng trong thời gian thực không còn ai khác trong phòng khám cả. Và anh cũng không thể giải thích được cái thứ dường như có hai con mắt cách xa này là gì. Một số người xem cho rằng những gì xuất hiện trong đoạn video này rất có thể là bằng chứng cho thấy Anderson đã thật sự ghi lại được điều gì đó bất thường. Vì theo họ, chuyển động của cặp mắt kia nó trông rất tự nhiên. Hiện tượng lạ không giống như ánh sáng phản chiếu hay hiệu ứng chói ống kính. Họ tin rằng trong khu vực quân sự, nơi có nhiều thiết bị điện tử hoạt động mạnh, đôi khi có thể xuất hiện các hiện tượng mà khoa học hiện nay vẫn chưa thể giải thích được. Nhưng đối với một số người hoài nghi, họ lại nghĩ khác. Họ cho rằng đây đơn giản chỉ là hiệu ứng nén hình compression hoặc ánh sáng phản chiếu từ thiết bị khác trong phòng, khiến hình ảnh nhìn qua video bị biến dạng, trông như một cặp mắt đang di chuyển. Việc Anderson không phát hiện ra gì khi kiểm tra cũng là điều dễ hiểu, bởi hiện tượng đó chỉ tồn tại trên khung hình, nó hoàn toàn không có thật trong không gian thực. Nhưng từ góc nhìn của bạn thì sao?
Những gì xuất hiện trong video của Anderson chỉ là một loại trục trặc nhỏ của hình ảnh thông thường, hay thật sự có điều gì đó khó lý giải đang diễn ra trong căn cứ nơi anh ta đang làm việc? Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.